mời các bạn nghe hát chèo Chào Tháng Tư, thơ Vân Hà, chuyển thể làn điệu chèo Luyện Năm Cung, Đức Ngô, trình bày Mạnh Hùng. Em lại về để gom nhặt chút xuân mà ở đó đã vơi dần kỷ niệm, và lác đác cánh phượng hồng đã điểm bóng thời gian im lặng mãi đi tìm. Thuở ấy em mi đêm nơi sông vắng giữa núi non xanh sâu lắng yêu thương, tìm trong kỷ niệm âu thơ ngọt ngào. Gió thầm bên tai ai hát đi giọng âm nồng vẫn ghi đáy lòng. Mùi thơm hương đi bưởi thoảng bay gợi lại trong ta thêm nhiều nỗi nhớ nghĩ buồn. Lúc xế đi chiều tím hoa xoan yêu kiều, mơ mang cảnh cuối xuân đến qua khúc giao mùa tháng tư. Tháng tư ơi cảnh sắc thấy ngập tràn, mây lờ lững dưới trời đan nắng tỏa, hạt sương nhỏ còn long lanh mặt la vẫn ngập ngừng như vướng nở tiết xuân. Tần ngần gửi trao lưu luyến đi đợi chờ tháng ba giao mùa chiều xuân vời vợi nhớ thương sâu thẳm trời riêng đi tim hồng sao ghi xuyên đi mộc nỉ miên đứng bên nỉ đường chói chang rực hồng. Một thời hoa đỏ mộc mơ ngỡ như vừa nỉ đi qua. Bồng bềnh trên sông bên đi nhỏ đi xuôi sông, em đứng lặng nhìn hững hờ vẽ cất tiếng ca, con đò trôi xa xa miền ký ức phượng ơi sắp gọi hè cuốc kêu vội vàng cho lòng nữ sĩ xôn xao ngắm cung trời mình.